dito? 9 years na tayong kumakain dito. I ordered the same thing. We ordered the same thing. Naiihi ako, Darius. Ikaw na lang mag-order para sa akin, ha? Asan nga ang CR niyo dito? Hindi rin niya alam kung saan ang CR dito. Ano yan nangyari sa asawa ko? Pwede bang hiramin po muna to para makausap ko si Mamita? Sige po, sa inyo po muna yan. Berta? Hindi man lang niya napansin na iba ang in-order ko para sa kanya. Something is definitely wrong with my wife. Naisip ko si Farah parang bigla-biglang nagbago siya. Bigla siyang bumait. Nagbabait-baitan lang yon, Darius. Huwag kalilimutan. Siya ang pumatay kay Vince. Bro, kung si Apo Berta yung spirit guide, malamang siya din na nagsabi kay Mamita ng pagpapalit ng katawan niyo ni Farah. Bro, kailangan natin siyang mahanap. Malaki ang maitutulong niya kapag nalaman na ni Darius yung totoo. Sinasabi ko na nga ba eh. Niligaw mo ako kagabi at sinadya mo. Traitor ka talaga, Joyce. Hoy! Never ako naging traitor sa best friend ko, ah. Joyce, anong never kang naging traidor? Eh halata namang magkakuntsaba kayong dalawa eh. Sinadya mo akong iligaw kagabi para masolo niya si Darius. Nailigaw kita kasi tatanga-tanga ka. Wait, Joyce, tama na baka kung ano pang masabi mo sa kanya. Hindi! Tama na pagpapanggap natin kasi ayoko na rin magpanggap na kaibigan ng babaeng to! So alam mo na pala. Matagal na! Hindi ikaw ang best friend ko, Farah. Impostora ka! Kung kami ni Lucy tawagan namin, bro, ikaw, totoo kang bruha! Bruha? Tingnan lang natin pagkatapos kong sabihin kay Darius na pinagtutulungan niyo akong dalawa. O, edi tingnan lang natin kung hindi magtaka si Darius na mas kinakapihan ko si Farah kesa sa'yo. Eh, di ba, dekada na tayong magkaibigan. Ano? Puntahan natin si Darius. Kung magsusumbong ka kay Darius, dapat noon pa. Pero hindi mo magawa dahil alam mong hindi siya basta maniniwala sa'yo. Kaya sige, magkampihan kayong dalawa kung gusto ninyo. Kahit isama niyo pa si Mamita. Kahit magtulong-tulong kayo, hindi kayo basta mananalo sa akin. Ako talaga? Sana hindi mo inamin sa kanya na may alam ka. Baka paalisin ako ng bahay. Hindi ko mabantayan si Mamita. Sorry na, bro. Hindi ko na kasi talaga kayang magtimpin. Nanggigigil talaga umikulo yung dugo ko sa spine yan eh. Sige na, mauna na ako. Kailangan ko nang bumalik sa compound. Baka makahanap pa ng butas sa akin si Farah. O sige na, ako na pupunta kay Apo Berta. Babalitaan kita pag natawagan ko siya. Ay. Oh, love. Nangyari? Nakita ko kasi sina Farah at Joyce magkasama. Oh. Close na sila. Love, unti-unti nang inaagaw ni Farah sa akin ng mga taong mahal ko. Una si Mamita, tapos ngayon naman si Joyce. Love, tingnan mo na. Baka hindi naman tama yung agaw ang right word. Baka naman si Joyce kasi nare-relax na kay Farah dahil nagbago na siya. For the better. Kampi ka na rin sa kanila? Pati ikaw hinaagaw na rin niya sa akin? No, not me. Hindi ko gagawin kay Farah yon. Alam ko, may tiwala ako sa'yo. Pero kay Farah, wala. Kaya pwede ba? Huwag mo na lang hayaan na makalapit siya sa inyo. Para na rin sa peace of mind ko. Huwag ka mag-alala, hindi mangyayari yan. Okay lang. Relax. Sige lang. Pasok lang ako sa loob, ha? Sige. At 9 years na tayong kumakain dito. I ordered the same thing. We ordered the same thing. Ako, steak, medium well. And ikaw, yung... Steak lang naman din pala yung order ni Lucy. Hindi man lang niya napansin na iba ang in-order ko para sa kanya. Something is definitely wrong with my wife. Nakausap ko na si Darius. Kaya kung ano man ang pinaplano ninyo ni Joyce, i-cancel nyo na. Dahil wala kayong magagawa laban sa akin. Huwag kang masyadong kampante, Farah. Dahil matatapos na din ang pagpapanggap mo. Lilitaw din ang totoo. Paano?
Walang taong nasa matinong pag-iisip ang maniniwalang ikaw si Lucy. Naniniwala sa akin si Mamita. Hello? Wala sa tamang pag-iisip si Mamita. Puros ungol na lang ang nagagawa niya. Hello? Good news, bro. Nakausap ko na si Apo Berta. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Baliw. Matatapos din ang lahat ng ito, Farah. Mababawi ko rin ang buhay na inagaw mo. May pinaplano talaga sina Lucy at yung best friend niyang si Joyce Nay. Kailangan nating malaman kung ano yun. Eh di ba nag-usap na kayo ni Darius na kahit na ano gawin nila Lucy, eh safe ka? Siyempre, chika ko lang yung kina Lucy para hindi nila kausapin si Darius. Pero sa totoo lang, Nay, napapansin ko minsan iba na ang tingin sa akin ni Darius. Anong ibang tingin? Alam niyo yung kapag may tamang duda kayo sa isang tao, ganong klase, Nay. So nagdududa sa'yo si Darius? Siyempre, sana hindi. Pero nakwento ko naman sa'yo kung anong nangyari kagabi, hindi ba? Munti ko nang hindi malusutan yung mga tanong sa akin ni Darius. Eh, tungkol lang naman sa pagkain yun. Paano na lang kapag nagtanong siya tungkol sa isang bagay na hindi ko alam ang sagot? Mabuti na lang, lumabas na yung tunay na kulay ng Joyce na yun. At least, bawas na siya sa mga kailangan kong intindihin. Kina Darius at Cheska ko na lang kailangan mag-effort niya. Ano kayang pinaplano nila Lucy laban sa'yo? Apo Berta? Ikaw? Ikaw ang sumasanib sa katawan ni Lucy. Hindi ho. Ako ho ang totoong Lucy. Opo, Apo Berta, totoo po yung sinasabi niya. Siya po yung totoong best friend ko at hindi yung babaeng nagpapanggap sa compound ng mga rigor. Apo Berta, nagsasabi po ako ng totoo. Di ba spirit guide kayo? Makikita no na ibang taong yun nasa katawan ko ngayon. Unongka krum umni kor. Unongka krum umni kor. Unongka krum umni kor. Lucy. Ikaw nga si Lucy. Hello, Mamita. Mamita, pwede ko ho bang kausapin sandali si Aling Biring? Meron lang ako itatanong sa kanya. Ano po yun, sir? Aling Biring, meron ho ba kayong napapansin lately sa asawa ko? Ay, sir, baka po magalit sa akin si Ma'am Lucy. Alam, atin-atin lang ho ito. Kailangan ko hong malaman. Eh, una po, madali po uminit ang ulo ni Ma'am. Kesa nung dati po na halos hindi tumataas ang boses niya. Tapos medyo tumaray din po si Ma'am Lucy ngayon kumpara po dati. Yung po mga halaman, alaga po niya yan. Pero ngayon, pinabayaan na po niya. Ang galing nga po eh. Kung ano po yung ikinapangit na ugali ni Ma'am Lucy, eh siya naman po ikinaganda ng ugali ni Ma'am Para. Kaya po siguro,
nagustuhan siya ni Ma'am Ason. Di ba po, Ma'am? Love mo na si Ma'am Para? Sabi ko sa'yo, sir napatawad na ni Ma'am Ason si Ma'am Para. Isa pa. Siguro po, yun po yung pinag-usapan nila ni Ma'am Para tungkol kay Apo Berta nung isang araw. Para po siguro na humingi ng tawad si Ma'am Para sa kaluluwa ni Sir Vince. Tama po ba ako, Ma'am Ason? Gusto pa rin ba ninyong makausap yung scammer na spiritistang yan? I-refer po kayo sa akin ni Mamita dahil may alam po kayo tungkol dito. May duda na po si Darius sa puberta. Baka ho, pwede niyo siyang kausapin. Ako ang sinisisi ni Sir Darius sa nangyari kay Ma'am Ason. Malabong maniwala siya sa akin. Ano naman ang sasabihin ko? Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano kayo nagkapalit ng katawan, Farah. Dati hong manggagamot si Uncle Ernesto at siya po yung tatay ni Farah. Marunong din siya mag-astral projection. Naalala ko po, tinuro niya to sa amin noon at nagawa ko rin noon. Ito po ba ang dahilan kaya kami nagkapalit ng katawan ni Farah? Maaaring astral projection lang yung ginamit ni Farah para magkapalit kayo ng kaluluwa. Bakit pa ho ninyo gusto kausapin yun? Di ba yun ang dahilan kung bakit kayo na-stroke? Mamita, please. Huwag niyo na kakausapin yun. Kaya ho kayo nagkakaganito eh. Baka po talaga hindi totoo na si Apo Berta ang dahilan kung bakit po siya nagkasakit. Sa totoo lang po, mabuting tao po si Apo Berta. Marami po siyang natulungan na tao doon sa probinsya namin. At higit sa lahat po, sir, hindi po siya scammer. Okay. Mamita, gusto niyo ba harapin ko siya para magkausap kayo? Apo Berta, matutulungan niyo po ba ako makabalik sa katawan ko? Susubukan ko. Magsasaliksik ako sa astral projection. Kaya lang po may naging kliyente kasi ako nung nakaraang taon. Sinapian ng masamang espiritu. Pero kahit na anong gawin ko, hindi ko mapalaya sa masamang espiritu na yun. Hanggang sa binawian na siya ng buhay. Ano naman hong kinalaman nito sa amin ni Farah? Hindi ako pinatahimik ng kasong yun. Kaya nagsaliksik ako at natuklasan ko ng isang possession. Kapag sumapit ang isang solar eclipse ay hindi na makukontra. Kaya Lucy, kapag hindi ka nakabalik sa katawan mo, bago sumapit ang isang solar eclipse, habang buhay ka na sa katawan ni Farah. Love, teka muna. Kailangan ko yung tulong mo. Hindi lang ako sure kung tama ito. Pero para to kay Mamita. Ano ba yun? Mamita, wait lang ha. Huwag ka na muna manggulo kasi may pinag-uusapan pa kami ni Darius. Love. Ano ba kailangan ni Mamita? Love, kailangan ni Mamita ng caregiver. Para sa kanya yun.
Di ba sinabi mo sa akin? Gusto mong iwasan ko si Farah. Well, magagawa ko lahat yun kung hindi na nagpupunta dito si Farah. Bakit hindi mo na lang paalisin si Farah? Yan. Yan na nga. Yan ang ayaw ni Mamita. Okay, fine. Oh. Bakit ganyan ka kumakatingin sa akin? Gandang-ganda ka sa akin. Oh, siyempre. Of course. Manang, mukhang good mood tayo ah. Ay naku, Isaac. Feeling ko, makakabawi na rin ako sa nangyari kay Mama Sol. Malilinis ko na yung pangalan ko at ni Apo Berta. Oh, kala ko ba hindi na kayo sasaw-saw sa mga issue rito? Ah, bakit? Sumagot lang naman ako sa tanong ni Sir Darius ah. At tama ka. Mukha talaga hindi galit si Ma'am Ason kay Apo Berta. Bakit ka mo? Eh kasi pati si Sir Darius, pinapahanap niya si Apo Berta. Oo, nahihiwagaan na talaga ako sa espiritista na yan, Manang ah. Ako rin. Ano kaya alam niya, no? Pero di bale, hayaan ko na si Sir Darius ang dumiskarte doon. At ako, interpreter na lang ako ni Ma'am Ason. Okay yan. Tamang distansya lang. Kapag nalaman ni Ma'am Lucy, nako, baka ikaw naman ang pag-iinitan yan. So true. Pero ito pa, alam mo ba na nagtataka na si Sir Darius sa ugali ni Ma'am Lucy? Aba, tinatanong ba naman ako kung meron daw ba ako napapansin sa ugali ng asawa niya? Eh, anong sabi niyo? Hindi ko ano yung napapansin natin. Ay, Apo Berta, huwag naman kayong manakot ng ganyan. Bro, may eclipse nga sa darating na Sabado. Tulungan kita sa habot mo makakaya to. Pero Lucy, wala akong may papangako sa'yo. Tutulungan niyo ba kami kahit alam niyo na astral projection nangyari sa amin? Maaaring astral projection na ang susi sa pagkakapalit ng kaluluwa ni Farah. Pero, hanggat hindi natin alam kung paano ito nagawa, hindi tayo makakaisip ng paraan para ito makukuha. Ilang araw na lang talagang mukhang hindi na ako makakabalik sa katawan ko. Bro, marami pang pwedeng mangyari. Malay mo makonsensya si Farah at ibalik yung kaluluwa niyo sa dating yung katawan. Malabo na yon. Nakita ko. Iniisip niya talaga na anak niya si Cheska at asawa niya si Darius. Iniisip niya na buhay na niya yung buhay ko at hindi niya bibitawan yun. Si Apo Berta na lang talaga ang pag-asa ko eh. Bro, sorry. May alam lang ako dyan sa astral na yan. Nakipagtulungan na ako kay Apo Berta. Kung buhay lang talaga si Uncle, alam kong natutulungan niya ako eh. Bro, naalala ko, may libro siyang tinago dati. Pinag-aralan yun ni Farah eh, pero bawal kaya tinago niya. Ibig sabihin? Malamang doon natuto si Farah kung paano magpalit yung kaluluwa ng katawan namin. Pag nahanap natin yung librong yan,
makakabalik na ako sa katawan ko. Makakabalik na ako sa buhay ko at makakasama ko na ulit ang pamilya ko. May hangganan ng pagpapalit ng katawan at kaluluwa namin. At kapag hindi kami nakabalik sa katawan namin, matatrap kami sa katawan ng gamit namin. Maagang mali si Sir Darius. Si Ma'am Lucy naman kakalis lang. Sandali lang naman ako. Hanapin ko lang yung blazer na hiniram ni Lucy. Yung kaya yung libro? Choice! Mabuti na rin at tinawagan mo ako kasi may kailangan kang malaman tungkol sa asawa mo. Yeah. May mga napapansin ka bang pagbabago sa asawa mo? Cho đến hết rồi thì mình sẽ tiếp tục cho một lớp keo của mình lên và mình sẽ gắn cố định lại. Sau khi mà mình đã vừa gắn cố định xong thì đây sẽ là phần sợi dây tua có gam màu đỏ của mình. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện xong thì bây giờ mình sẽ cho một cái sợi dây có gam màu vàng của mình lên bên trên như thế này. Và mình sẽ quấn xung quanh phần tờ giấy của mình tạo ra được một cái phần nhụy như thế này nhá. Sau khi mà mình đã vừa tạo ra được một cái phần nhụy như thế này rồi thì đây sẽ là phần tua sẽ được mình sử dụng để trang trí. Sau khi phần tua đã được mình hoàn thiện thì xong thì bây giờ mình sẽ chuẩn bị một tờ giấy có gam màu vàng với kích thước là 10 x 10 cm để tạo ra được những cái bông hoa này. Thì bây giờ mình sẽ lần lượt gắn những cái vần bông hoa này của mình lên bên trên. Thì bây giờ mình sẽ gập đôi tờ giấy này lại, sau đó thì gập chéo tờ giấy, sau đó thì gập đôi và lật sang hai bên của tờ giấy như thế này. Sau khi đã lật sang hai bên của tờ giấy rồi thì mình sẽ sử dụng kéo để chúng ta cắt đi cái phần dư. Sau khi đã cắt đi phần dư rồi thì mình sẽ sử dụng một chiếc bút chì của mình và mình sẽ phác họa lên phía bên trên đây là những cái cánh hoa có hình trái tim như thế này. Lần lượt tương tự như vậy thì sau khi mà mình đã vừa phác họa xong được cái phần khung hình của mình với khung hình trái tim như thế này thì bây giờ mình sẽ sử dụng kéo và mình sẽ cắt theo phần đường chì đã vẽ. Lần lượt tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cắt theo phần đường chì ở bên ngược lại. Và như vậy là mình đã vừa hoàn thiện ra được phần bông hoa của mình lại như thế này rồi. Sau khi đã hoàn thiện ra được phần bông hoa này rồi thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo. Đó là mình sẽ sử dụng một chiếc que giấy của mình để chúng ta có thể hoàn thiện ra được một cái phần điểm nhấn cho phần khung hình này nhé. Và bây giờ thì sau khi mà mình đã dần dần tạo ra được cái phần tờ giấy này rồi thì mình sẽ lần lượt sử dụng một chiếc que chuyên dụng của mình và mình sẽ lần lượt để chúng ta có thể quấn ở hai bên của tờ giấy. Và lần lượt tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục làm cong những cái phần cánh hoa của mình sang hai bên như thế này. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện xong được bông hoa đầu tiên thì đây sẽ là bông hoa thứ hai. Bông hoa này thì mình sẽ sử dụng một tờ giấy có kích thước là 5 cm như thế này. Sau đó thì mình sẽ gập chéo tờ giấy này của mình lại. Sau khi mà mình đã vừa gập chéo xong thì bây giờ mình sẽ tiến hành gập đôi và mình sẽ lật ngược sang hai bên của tờ giấy nhé. Sau khi mà mình đã vừa lật sang hai bên của tờ giấy như thế này rồi thì mình sẽ tiếp tục lật sang một bên của tờ giấy và mình sẽ sử dụng kéo để chúng ta cắt đi cái phần dư này. Đối với phần tờ giấy nhỏ thì mình sẽ không sử dụng quá là nhiều những cái phần cánh hoa của mình nhá. Thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng kéo và mình sẽ cắt theo phần hình đường vòng của phần tờ giấy có gam màu đỏ này và mình sẽ mở tờ giấy của mình ra tạo ra được một bông hoa có 8 cánh hoa. Và ở đây thì mình sẽ chuẩn bị những cái bông hoa có gam màu đỏ với kích thước nhỏ dần như thế này. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện và tạo ra được phần bông hoa có kích thước nhỏ dần rồi thì bây giờ sẽ là phần nhụy hoa của mình với kích thước là 10 x 2 x với 30 cm cũng sẽ được mình sử dụng và chúng ta sẽ quấn lại để chúng ta có thể tạo ra được phần bông hoa này. Lần lượt tương tự như vậy thì sau khi mà mình đã dần dần tạo ra rồi thì mình sẽ gập đôi phần tờ giấy này lại và mình sẽ cắt những cái tua lên bên trên tờ giấy có gam màu vàng của mình để chúng ta có thể hoàn thiện ra được một cái phần tua trang trí lên bên trên tấm bìa phần bông hoa có gam màu vàng của mình. Và đây sẽ là phần bông hoa thứ nhất sẽ được mình hướng dẫn các bạn làm và trang trí lên bên trên phần khung hình của mình nhá. Mình sẽ lật ngược lại, sau đó thì mình sẽ tiếp tục cắt tiếp những cái phần tờ giấy có gam màu vàng của mình theo một chiều ngược lại như thế này. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện xong được phần khung hình của mình lại rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng một cái lớp keo, mình sẽ cuốn tròn cái phần tờ giấy có gam màu vàng này của mình lại để chúng ta có thể tạo ra được một cái phần bông hoa hoàn chỉnh nhá. Lần lượt tương tự như vậy thì bây giờ mình đang tiến hành quấn cho đến hết phần bông hoa này. Sau đó thì mình sẽ cho một lớp keo lên và mình sẽ lần lượt gắn cố định lại. Và như vậy là mình đã vừa hoàn thiện xong được phần
bông hoa của mình lại và nhụy hoa rồi, thì bây giờ mình sẽ sử dụng một cái phần bông hoa có gam màu đỏ của mình sẽ cắt đi một cánh hoa, và tất cả số lượng bông hoa này đều sẽ được mình cắt đi một cánh theo kích thước nhỏ dần như thế này, để chúng ta đó là 10 x 10 cm, 9 x 9 cm và 8 x 8 cm của mình, để chúng ta có thể hoàn thiện ra được một bông hoa hoàn chỉnh. Và bây giờ thì mình sẽ lần lượt cho một lớp keo của mình lên, và mình sẽ gắn cố định tất cả những cái bông hoa của mình lại với nhau như thế này. Và sau khi mà mình đã vừa gắn được những cái bông hoa có gam màu vàng rồi, thì bây giờ sẽ là phần bông hoa có gam màu đỏ. Và bây giờ thì sau khi đã gắn xong được tất cả những cái bông hoa của mình, thì bây giờ mình sẽ đặt so le những cái bông hoa của mình lại với nhau như thế này. Bây giờ sẽ là phần bông hoa có gam màu vàng của mình nha các bạn. Sau khi mà mình đã vừa gắn xong được phần bông hoa có gam màu vàng của mình lại với nhau như thế này rồi, thì bây giờ sẽ là bông hoa có gam màu đỏ, và mình cũng sẽ gắn được cái phần nhụy hoa của mình lên bên trên như thế này nữa. Và như vậy là một bông hoa đã được mình hoàn thiện xong từ tờ giấy có gam màu vàng của mình. Sau khi phần bông hoa này đã được mình hoàn thiện xong, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bông hoa thứ hai. Bông hoa này thì sẽ được mình sử dụng một tờ giấy có kích thước đó là 4 x 4 cm như thế này. Đầu tiên thì mình sẽ gập đôi tờ giấy này lại, sau đó thì mình sẽ tiếp tục gập đôi một lần nữa, và mình sẽ sử dụng bút chì của mình để chúng ta có thể phác họa được phần cánh hoa của mình lên phía bên trên. Sau khi mà mình đã vừa phác họa được phần cánh hoa của mình lên phía bên trên như thế này rồi, thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng kéo của mình và mình sẽ cắt theo phần đường chì đã vẽ nhé. Sau khi mình đã vừa cắt theo phần đường chì đã vẽ rồi, thì mình sẽ mở bông hoa của mình ra, tạo ra được một bông hoa 4 cánh như thế này. Mình sẽ sử dụng một chiếc que chuyên dụng của mình, và chúng ta có thể đặt những cái phần làm cong được những cái phần tờ giấy này. Sau khi mà mình đã vừa làm cong xong được phần tờ giấy của mình rồi, thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng